NATO cảnh báo Zelensky về việc liên tục chỉ trích Thủ tướng Đức. Tổng thư ký NATO Mark Rutte cho biết ông coi lời chỉ trích gay gắt của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đối với Thủ tướng Đức Olaf Scholz là vô lý và không công bằng, GPA đưa tin. Mặc dù Đức là đồng minh quan trọng của Ukraine, nhưng việc Đức miễn cưỡng cung cấp tên lửa hành trình tầm xa Toru đã gây thất vọng cho Kiev, nơi đang phải chiến đấu với Nga, một đối thủ có kho vũ khí tầm xa khổng lồ. Tôi thường nói với Zelensky rằng ông ấy nên ngừng chỉ trích Olaf Scholz, vì tôi nghĩ điều đó là không công bằng, GPA trích lời Rutte trong một cuộc phỏng vấn vào ngày 23 tháng 12. Rutte cũng cho biết nếu ông là Scholz, ông sẽ cung cấp cho Ukraine tên lửa hành trình tầm xa và không áp đặt hạn chế đối với việc Kiev sử dụng những vũ khí này. Tuy nhiên, ông Rutte không có tiếng nói trong vấn đề này. Nhìn chung, chúng tôi biết rằng những khả năng như vậy rất quan trọng đối với Ukraine, ông Rutte nói và nói thêm rằng ông không có quyền quyết định các đồng minh NATO nên cung cấp những gì cho Ukraine. Mặc dù Hoa Kỳ, Anh và Pháp đã cung cấp cho Ukraine vũ khí tầm xa và cho phép Kiev sử dụng chúng để tấn công lãnh thổ Nga, nhưng cho đến nay Đức vẫn nhất quán trong lập trường không cung cấp tên lửa Toru cho Ukraine. Đầu năm nay, ông Scholz đã giải thích lý do Đức do dự khi Ukraine yêu cầu hỗ trợ tên lửa Toru, mà ông cho rằng có nguy cơ kéo nước này trực tiếp vào cuộc chiến. Theo ông Scholz, tên lửa có tầm bắn lên tới 500 km này sẽ cần sự hỗ trợ của binh lính Đức trên bộ để Ukraine có thể sử dụng. Theo Scholz, Đức không thể làm những gì Anh và Pháp đã làm cho Ukraine với tên lửa tầm xa Storm Shadow và SCLP mà hai nước đã cung cấp trước đó. Mặt khác, các cuộc thăm dò vào tháng 4 cho thấy phần lớn người Đức ủng hộ quyết định của Thủ tướng Scholz không cung cấp tên lửa Toru cho Ukraine. Chỉ có 37% người Đức ủng hộ việc chuyển giao tên lửa hành trình tầm xa cho Kiev, trong khi 56% phản đối động thái này. Bất đồng giữa Ukraine và Đức gia tăng vào tháng 11 khi Scholz nói chuyện qua điện thoại với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Zelensky chỉ trích động thái này, nói rằng nó mở ra một chiếc hộp Pandora làm suy yếu những nỗ lực cô lập nhà lãnh đạo Nga và chấm dứt chiến tranh ở Ukraine bằng một nền hòa bình công bằng.